Thưa quý vị, dốc cầu Cái Gia thuộc phường Hưng Thạnh, quận Cái Răng đã xuống cấp hơn 6 tháng nay. Mặt đường bong tróc và có nơi lồi hẳn lớp đá nền phía dưới làm xuất hiện các ổ gà. Nơi đây vào ban đêm lại chưa có hệ thống đèn chiếu sáng. Và cách cầu Cái Gia khoảng 300 m là cầu Xẻo Mẫn, cũng bị tình trạng tương tự.